Hả? Thằng một đè xuống. Gầy một chết. Học làm luôn. Chúng tôi đã đi trên con đường đó vào những thời điểm khác nhau, với những ước mơ và mục đích khác nhau. Tôi đã biết hướng theo dõi trở thành để trở về và trở về này để xây dựng quê hương. Lúc giờ một đời không sống, một đời không sống trong phận lần câu. Anh cố kiên nhẫn đi bao năm sương, sai lầm vô trong anh có ân hận. Nếu đã không cần xin đừng bận tâm. Có cảm xúc